Xin chào tất cả mọi người nhé. Mình tiếp tục lại đi hành trình đi câu cá lóc. Hôm nay này có một mình đi thôi. Qua này có ông bạn đi cùng mà. Nay thì có một mình nha. Trên địa điểm này hôm qua câu xảy nhiều, hôm nay lại nên câu lại. Mời anh em theo chân mình nhé. Mọi người xem video nhớ cho mình một xin một đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Cảm ơn tất cả mọi người. Mấy ngày đi câu ở trên này toàn bị sẩy, cá nhiều mà câu mới bị sẩy thôi, đi lên đi phục thù nữa. Bãi ở trên đây rất là đẹp, rộng, nhiều điểm câu. Đi có một mình hơi buồn. Đi một mình thì hơi lủi thủi. Đam mê thì mình vẫn đi nhé. Trời đang còn hơi nắng. Trên này cá tự nhiên nhiều và cá to. Sớm này đang còn nắng quá. Đây, mời anh em theo chân mình nhé. Mọi người xem video nhớ cho mình xin một đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xem mọi người xem video này đóng góp cho mình ý kiến để xem video mình làm nó đã được chưa. Nhiều khi xem đi xem lại mà đấy, nó cứ nằm sao sao. Ôi chú đốt cái gì mà khói mù lên rồi. Đây mình gọi điểm câu rồi, bây giờ nó còn nắng quá. Đây mọi người ơi, mình đến điểm câu rồi. Khu trang trại nuôi bò mới đào ao thả cá. Còn mình câu cá chuối ở những cái mương ngoài dưới ao. Qua mới mưa xong mà nay nắng thế. Những cái điểm này mà sau mà mưa lút hết cái mương này là nắm cá lắm rồi. Đi vào cho mát. Đây anh em ơi, đây mọi người, những cái điểm mương này nhiều cá tự nhiên lắm. Đây mình ra cần đó, ra cần. À, ngắm mũi đây. Quá ok. Rồi, mời anh em theo chân mình nhé. Đây mình câu bằng con mồi F35 8g. Mình độ thêm cục chì rồi. Rồi. Độ thêm cục chì đánh cho nó sâu xuống đáy tí. Hy vọng là sẽ có cá. Được đấy.
Ma trời hay quá. Báo cáo nha. Đâu? Đây anh em ạ. Báo cáo anh em ạ. Sao gớm à? Con không? Mày sợ cái đau không? Báo cá nha mày. Sợ đâu? Đây, báo cáo anh em ạ. Con nó con tôm báo cá anh em ơi. Còn không, tưởng là bong mất rồi chứ. Này, báo cá quá phê. Thôi chắc mình dùng buổi câu ở đây thôi. Muộn rồi mình đi về đó. Hẹn các bạn vào những clip tiếp theo. Cảm ơn tất cả mọi người. Mọi người xem video nhớ cho mình một đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Cảm ơn tất cả mọi người.